Ok, xin chào bạn, hôm nay sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng máy khoan trên hãng của thương hiệu Matech, đầu khoan 6.5mm, mã là MT653. Và khi bạn mua máy về thì bên trong máy chúng ta sẽ có những cái linh kiện phụ kiện như thế này. Matech thuộc thương hiệu Makita, mã là MT653. Đây là cái hộp của máy chúng ta, và trên hộp sẽ có đầy đủ thông tin và mã vạch nên xuất xứ sản xuất ở đâu, tháng năm sản xuất. Và đây là cái máy chúng ta, trên thang máy chúng ta là cái có mã là Matech MT, Matech được dập nổi này để giúp các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái. Và sau đây sẽ có cái tem, trên tem sẽ có đầy đủ thông tin, thông số kỹ thuật của máy chúng ta. Máy Matech MT653, điện 220V, công suất là 230W, tốc độ là 4.500 vòng phút. Và đây sẽ có series, và trên đây sẽ có thêm cái tem chống hàng giả. Bây giờ mình sẽ test máy để các bạn xem về cái máy Matech MT653 này. Khi mình bóp cò thì tốc độ nó đi máy là từ chậm tới nhanh, chứ nó không phải là đi một liền cái là nhanh liền. Nên sẽ giúp máy chúng ta phía trong nó không bị nhanh màu. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng Matech MT653. Và các bạn đã xem video, nếu các bạn thích thì subscribe dưới like kênh của mình để có thể cập nhật liên tục những video của mình. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.